Hermann Göring, người hùng trên bầu trời nước Đức, một phi công dũng cảm, hào hoa và kiêu hãnh. Sinh ra trong một gia đình danh giá, ông ta từng được ngợi ca như biểu tượng của chủ nghĩa anh hùng Đức. Nhưng rồi, lịch sử đã khắc tên ông ta bên cạnh những kẻ gây ra tội ác khủng khiếp nhất thế kỷ 20. Trong Thế chiến thứ nhất, Göring là phi công chiến đấu xuất sắc, được trao tặng huân chương cao quý Paul Le Mérite, niềm vinh dự tối thượng của quân đội Đức. Ông ta là người được ngưỡng mộ, một ngôi sao giữa bầu trời đẫm lửa. Thế nhưng, trong đôi mắt sáng lên vì chiến thắng ấy, đã manh nhau một thứ thèm khát khác, khát vọng quyền lực. Khi chiến tranh kết thúc, nước Đức sụp đổ, và cùng với nó là hào quang của người hùng. Trong tâm trí Göring, niềm kiêu hãnh bị nghiền nát, thay vào đó là sự căm phẫn và khao khát phục thù. Chính từ những mảnh vụn của niềm tin ấy, một con quỷ được sinh ra. Từ phi công dũng cảm của Thế chiến thứ nhất, Göring dần biến thành cỗ máy quyền lực trong bộ máy tội ác của Adolf Hitler, một kẻ thao túng, mê muội và tàn nhẫn, sẵn sàng giết người để giữ lấy địa vị của mình. Làm thế nào một người từng được tung hô là anh hùng lại trở thành kẻ gieo rắc địa ngục? Câu chuyện về Hermann Göring bắt đầu từ đây. Miền Nam nước Đức, Bavaria, nơi những dãy núi phủ tuyết soi mình dưới trời xanh như tranh cổ. Giữa khung cảnh ấy, một lâu đài trung cổ gần nghìn năm tuổi sừng sững trên triền núi, lâu đài Weldenstein. Hermann Göring không sinh ra tại đây. Ông ta chào đời ngày 12 tháng 1 năm 1893 tại Rosenheim, Bavaria, nhưng tuổi thơ của ông ta lại gắn chặt với Weldenstein, lâu đài thuộc sở hữu của người đỡ đầu giàu có, bác sĩ Hermann von Eppenstein. Trong những hành lang đá lạnh lẽo và tháp cổ của tòa lâu đài, cậu bé Hermann lớn lên giữa ánh sáng mờ ảo của nến và tiếng vọng của lịch sử. Trong thế giới cổ xưa ấy, Göring không chỉ chơi trò trẻ con, cậu đóng vai tướng lĩnh, chỉ huy binh lính tưởng tượng, vẽ ra những trận chiến huy hoàng. Từ nhỏ, cậu đã tin rằng mình sinh ra để trở nên vĩ đại. Gia đình Göring có danh tiếng nhưng chẳng còn giàu có. Cha cậu, Erich Ernst Göring, một viên chức ngoại giao khô khan, gần như vắng bóng trong đời con. Mẹ cậu, Franziska Tiefenbrunn, người đàn bà kiêu kỳ, sống dựa vào sự chu cấp của vị cha đỡ đầu giàu có, người mà bà bí mật ngoại tình. Giữa những bữa tiệc quý tộc và lời dối trá êm ái, đứa trẻ Hermann học được một bài học từ sớm. Muốn tồn tại, phải biết diễn, phải mạnh mẽ, phải đáng ngưỡng mộ. Chính nơi đây, trong những hành lang đá xám ấy, hạt mầm của sự tự tôn và giả tạo bắt đầu nảy nở. Cậu bé mơ ước cuộc sống của những hiệp sĩ cổ đại, tin rằng mình là người đặc biệt, được định sẵn để bước lên đỉnh cao. Nhiều năm sau, khi đã là một trong những kẻ quyền lực bậc nhất đế chế, Göring vẫn tái tạo lại hình ảnh lâu đài thời thơ ấu trong dinh thự Karin Hall của mình, một thế giới của vàng bạc, tượng thần và ảo tưởng quý tộc. Lâu đài Weldenstein, nơi khởi đầu của một đứa trẻ ơ mộng tưởng, và cũng là nơi sinh ra cái tôi ngạo mạn sẽ dẫn hắn bước vào con đường của tham vọng, phản bội và tội ác. Năm 1914, tiếng Đại Bác mở ra một thời đại chết chóc, Thế chiến thứ nhất. Giữa những hầm hào đầy bùn đất, nơi hàng triệu binh sĩ bị chôn vùi trong bão đạn, có một người thanh niên trẻ tuổi đang mơ về bầu trời tự do. Tên hắn là Hermann Göring. Ban đầu, Göring nhập ngũ trong lực lượng bộ binh, nhưng chiến hào, nơi cái chết lẩn quẩn từng tấc đất, không dành cho hắn. Göring muốn hơn thế. Hắn tìm cách chuyển sang lực lượng mới mẻ và đầy rủi ro, không quân Đức. Chiếc máy bay đầu tiên hắn lái chỉ được phủ bằng vải và keo đặc biệt, mong manh đến mức một cơn mưa cũng có thể khiến cánh bay tan rã. Những phi công thời ấy bay trong bầu trời bằng can đảm thuần khiết, vì hơn nửa số họ không bao giờ trở về. Nhiều phi công thiệt mạng trong huấn luyện trước khi kịp nhìn thấy chiến trường. Nhưng với Göring, nỗi sợ không tồn tại. Hắn nhanh chóng chứng minh bản năng bẩm sinh, lái, bắn, tính toán, sống sót. Giữa những cơn gió lạnh và đạn xuyên qua mây, Göring bắt đầu ghi dấu 22 chiến công, 22 mạng người rơi xuống từ bầu trời. Các phi công thời ấy được gọi là những hiệp sĩ bầu trời. Họ chiến đấu như trong thời cổ đại, với danh dự, lòng dũng cảm và cả tính hào hoa. Trong những trận không chiến, họ tôn trọng cả kẻ thù và được cả thế giới xem như những ngôi sao của thời đại. Göring trở thành một trong những người hùng lớn nhất của Đức, nhận huân chương Paul Le Mérite, danh hiệu cao quý nhất mà một chiến binh có thể đạt được. Tấm huân chương xanh da trời ấy, hắn luôn đeo trên cổ đến tận cuối đời, như một lời nhắc rằng mình từng là anh hùng. Trên báo chí, Göring xuất hiện như hình mẫu hoàn hảo của người Đức mới, dũng cảm, đẹp trai,
tự tin và rực rỡ. Hắn được tung hô, được phụ nữ ngưỡng mộ, được các chính khách trọng vọng. Thế giới bắt đầu xoay quanh Hermann Göring. Nhưng phía sau ánh hào quang ấy, một cơn nghiện khác đang nảy mầm. Không phải ma túy, mà là quyền lực. Cảm giác được ca tụng, được tôn sùng đã trở thành thứ thuốc mạnh nhất trong huyết quản của hắn. Và khi chiến tranh kết thúc, khi nước Đức bại trận, thế giới của Göring sụp đổ. Người anh hùng bầu trời rơi xuống đất. Không còn chiến thắng, không còn vinh quang, chỉ còn một linh hồn trống rỗng, khát khao được đứng trên người khác, dù bằng bất cứ giá nào. Từ đây, hiệp sĩ bầu trời bắt đầu hành trình hóa thân thành ác quỷ của đế chế. Sau thất bại năm 1918, nước Đức ngập trong bóng tối. Một đất nước từng kiêu hãnh giờ chìm trong nỗi nhục bại trận, thất nghiệp, đói nghèo, lạm phát và căm phẫn. Trên các đường phố Munich, những cuộc biểu tình đẫm máu nối tiếp nhau. Phát xít, cộng sản, dân tộc chủ nghĩa, tất cả cùng giành giật quyền sống. Súng nổ khắp nơi, cờ dập trời và nỗi sợ hãi len vào từng hơi thở. Giữa cơn hỗn loạn ấy, Hermann Göring, người hùng bầu trời năm xưa, lang thang tìm lại chính mình. Hắn khao khát một mục đích, một lãnh tụ, một lý tưởng để phục sinh niềm kiêu hãnh đã mất. Và rồi, hắn gặp Adolf Hitler. Lần đầu tiên Göring thấy Hitler diễn thuyết là tại một quảng trường ở trung tâm Munich. Giọng nói trầm hùng, ánh mắt cháy lửa và những lời hứa về sự hồi sinh của dân tộc Đức khiến đám đông cuồng loạn. Với Göring, đó là khoảnh khắc định mệnh. Giữa quảng trường Munich, trong tiếng hô cuồng loạn của đám đông, ông ta tin rằng Hitler là người được định mệnh gửi đến để cứu nước Đức. Göring bị hút vào ánh hào quang của Hitler, như thiêu thân lao vào lửa. Hắn nhìn thấy trong Hitler sự điên rồ mà hắn khao khát được phục tùng, và Hitler nhìn thấy trong Göring một anh hùng có thể khoác áo danh dự cho phong trào của mình. Hai con người, một kẻ nói, một kẻ làm, tìm thấy nhau như hai mảnh ghép hoàn hảo của một cơn ác mộng. Hitler bổ nhiệm Göring làm chỉ huy lực lượng SA, đội quân áo nâu của Đảng Quốc xã, tập hợp những kẻ thất nghiệp, cuồng tín và bạo lực. Dưới tay Göring, đám côn đồ ấy được biến thành lực lượng bán quân sự, có kỷ luật, sẵn sàng chiến đấu vì Führer. Tháng 11 năm 1923, Hitler và Göring quyết định cướp chính quyền trong sự kiện nổi tiếng, cuộc đảo chính quán bia, Bierhall Putsch. Một cuộc đảo chính đầy hỗn loạn, súng nổ, người ngã, máu tràn trên những con phố Munich. Göring bị bắn vào chân, gục ngã giữa làn đạn, được đồng đội kéo đi trong tuyệt vọng. Vết thương ấy khiến hắn phải tiêm morphine giảm đau, và từ đó, hắn trở thành con nghiện. Sau cuộc đảo chính thất bại, Hitler bị bắt, còn Göring chạy trốn sang Thụy Điển. 4 năm sống lưu vong, hắn chìm trong ảo giác, bạo lực và bệnh tật. Các bác sĩ phải trói hắn trong áo bó vì những cơn loạn thần do nghiện thuốc. Thế nhưng, khi trở lại Đức, Göring vẫn không hề hối cải. Hắn trở về với ánh nhìn lạnh hơn, nụ cười kiêu ngạo hơn và một lời thề vang lên trong đầu. Không gì có thể hạ gục ta thêm lần nữa. Từ đây, Hermann Göring bắt đầu bước vào con đường quyền lực, máu và bóng tối. Con đường dẫn thẳng đến trái tim của đế chế thứ ba. Năm 1933, Berlin, trái tim của nước Đức, đang chuyển mình thành thủ đô của nỗi sợ. Adolf Hitler vừa lên nắm quyền. Trên đường phố, biểu ngữ quốc xã phủ đỏ các tòa nhà, tiếng giày đinh dội vang trên những con đường lát đá. Giữa khung cảnh ấy, một cái tên nổi lên: Hermann Göring. Người hùng bầu trời ngày nào, giờ đã trở thành kẻ săn người trong bóng tối. Ở Berlin, Göring được bổ nhiệm làm bộ trưởng nội vụ bang Phổ, nắm trong tay lực lượng cảnh sát lớn nhất nước Đức. Từ đây, hắn bắt đầu thanh lọc hàng ngũ, loại bỏ những người không trung thành với quốc xã. Rồi, đêm định mệnh đến. Đêm 27 tháng 2 năm 1933, tòa nhà Quốc hội Đức, Reichstag, bốc cháy giữa Berlin. Ngọn lửa đỏ rực nhuộm cả bầu trời, khói đen cuộn lên từ mái vòm bị thiêu rụi. Hermann Göring có mặt ngay tại hiện trường. Khi ngọn lửa còn chưa tắt, hắn lập tức buộc tội Đảng Cộng sản Đức, khẳng định đây là âm mưu của Bolshevik. Ngày hôm sau, Hitler ban hành sắc lệnh về tình trạng khẩn cấp, đình chỉ mọi quyền tự do dân sự và cho phép bắt giam không cần xét xử. Vụ cháy Reichstag trở thành cái cớ để quốc xã siết chặt quyền lực, mở ra kỷ nguyên của khủng bố hợp pháp. Giữa đêm Berlin rực lửa, Göring lặng lẽ đứng nhìn. Hắn hiểu rằng cánh cửa quyền lực đã mở. Tháng 4 năm 1933, chỉ vài tháng sau khi Hitler trở thành thủ tướng, Göring thành lập lực lượng cảnh sát mật Gestapo, Geheimstaatspolizei, ban đầu hoạt động tại Phổ,
nhưng rồi nhanh chóng trở thành công cụ khủng bố toàn quốc. Một công cụ hoàn hảo để bịt miệng, truy bắt và tra tấn bất kỳ ai bị xem là kẻ thù của đế chế. Gestapo ra đời như một con thú săn máu, lặng lẽ gõ cửa lúc nửa đêm, bắt đi những ai dám lên tiếng, từ trí thức, nhà báo đến người dân bình thường. Trong những căn hầm đá ở Berlin, tiếng kêu la hòa cùng tiếng giày nện tạo nên bản nhạc ghê rợn của đế chế. Göring cho phép cảnh sát hành động mà không do dự, bắn trước, điều tra sau. Hắn cam kết sẽ che chở nếu họ phạm sai lầm. Tinh thần ấy trở thành nguyên tắc đầu tiên của Gestapo, lực lượng cảnh sát mật do Göring sáng lập, và sau này được Himmler biến thành cỗ máy khủng bố của toàn nước Đức. Những bức tường nơi trụ sở Gestapo vẫn còn đó, lạnh lẽo và câm lặng. Người ta nói rằng nếu lắng nghe thật kỹ, đôi khi vẫn có thể nghe thấy tiếng thét vọng lại từ quá khứ. Göring đã thành công. Hắn tạo nên cỗ máy kiểm soát lớn nhất lịch sử hiện đại, thứ sẽ nghiền nát cả một dân tộc, và đưa hắn lên đỉnh cao của quyền lực trong đế chế thứ ba. Từ một phi công được tung hô, hắn nay trở thành kiến trúc sư của nỗi kinh hoàng. Mùa hè năm 1934, giữa vùng núi Bavaria yên bình, trong một khách sạn bên hồ thơ mộng mang tên Bad Wiessee, những người đàn ông của lực lượng SA, đội quân bán vũ trang từng góp công đưa Đảng Quốc xã lên nắm quyền, đang nghỉ ngơi, không biết rằng bản án tử đã được ký. Hitler khi ấy gần như đã nắm trọn quyền lực, và ông ta không còn cần đến họ nữa. Ông ta tin rằng SA dưới quyền thủ lĩnh Ernst Röhm, người từng là bạn chiến đấu của mình, đã quá mạnh, quá tự tin và có thể trở thành mối đe dọa với chính ông ta. Trong kế hoạch thanh trừng ấy, Hermann Göring là một trong những kẻ thi hành trung thành nhất. Göring hiểu rõ, để giữ được lòng tin của Führer, hắn phải ra tay trước khi chính mình bị nghi ngờ. Đêm ngày 30 tháng 6, trời Bavaria tối đặc như mực. Những đoàn xe lặng lẽ rời Berlin, lao vào rừng núi phía nam. Tại khách sạn Bad Wiessee, tiếng gõ cửa vang lên giữa đêm. Khi cánh cửa mở ra, hàng loạt họng súng đen ngòm chĩa thẳng vào. Röhm và các chỉ huy SA bị bắt, đưa đi và bị xử bắn, không qua xét xử. Cùng lúc đó ở Berlin, Hermann Göring với tư cách Bộ trưởng Nội vụ bang phổ ra lệnh cho Gestapo và cảnh sát phổ phối hợp với SS của Himmler mở chiến dịch truy quét trên toàn quốc. Hàng trăm người bị bắt, nhiều người bị xử bắn, không qua xét xử, không chỉ là thành viên SA mà cả những chính khách, tướng lĩnh hay bất kỳ ai mà Hitler không còn tin tưởng. Máu tràn khắp hành lang quyền lực. Sau đó, Göring tuyên bố với báo chí rằng nước Đức đã được cứu khỏi phản loạn. Nhưng với nhiều người, đêm ấy không phải là cứu rỗi mà là khởi đầu của nỗi sợ. Lịch sử gọi đó là đêm của những con dao dài. Một đêm rửa sạch đế chế bằng máu, chấm dứt quyền lực của SA và mở đường cho quyền lực tuyệt đối mà Hitler sắp nắm giữ, củng cố vị thế của những kẻ trung thành nhất, trong đó có Hermann Göring. Göring đã phản bội người từng là đồng minh, từng cùng hắn cầm súng chiến đấu. Nhưng hắn không bận tâm, bởi đối với Hermann Göring, sự trung thành chỉ có một hướng về quyền lực. Sáng hôm sau, nước Đức thức dậy trong im lặng. Không ai dám đặt câu hỏi, không ai dám khóc. Chỉ có những hàng báo khô khốc ca ngợi Führer đã cứu nước Đức khỏi phản loạn. Đêm ấy, Göring không chỉ giết kẻ thù, hắn giết luôn phần cuối cùng của con người trong chính mình. Berlin, giữa những năm 1930, một tòa nhà khổng lồ bằng đá xám mọc lên giữa trung tâm thành phố, trụ sở Bộ Không quân đế chế, Reichsluftfahrtministerium. 2.800 căn phòng, hành lang trải dài hơn 7 km như mê cung. Đó là vương quốc riêng của Hermann Göring. Từ nơi này, hắn chỉ huy Luftwaffe, lực lượng không quân đáng sợ nhất châu Âu. Chính hắn đã biến những phi đội nhỏ bé thành đàn chim thép của đệ tam đế chế, có thể bay nhanh hơn, cao hơn và giết chính xác hơn bất cứ ai. Trong mắt Hitler, Göring là thái tử của đế chế, cánh tay phải, quyền lực nhất của Führer, người mà cả đệ tam đế chế khi ấy đều phải cúi đầu nể sợ. Giữa thời khắc quyền lực đạt đỉnh, Göring cho xây Marienhall, một dinh thự khổng lồ giữa rừng Spreewald, cách Berlin 70 km. Một cung điện được đặt theo tên người vợ quá cố của hắn, Karin, nhưng thực chất lại là đền thờ cho chính bản thân mình. Marienhall được xây như giấc mơ của một kẻ điên, đại sảnh mạ vàng, trần vòm khắc rồng, hành lang treo đầy tranh cổ, cướp từ khắp châu Âu. Ở đó có cả hồ riêng, rạp chiếu phim, phòng tiệc, vườn thú, thậm chí một bảo tàng nghệ thuật cá nhân, chứa hàng nghìn hiện vật cướp được từ các quốc gia bị chiếm. Tại đây, Göring tổ chức những buổi yến tiệc xa hoa, rượu vang chảy như sông, ngỗng quay, kim cương trên cổ áo.
trong khi ngoài kia, chiến tranh đang nuốt chửng cả châu Âu. Người ta nói, hắn có thể đổi quân hàm bằng trang sức và ký lệnh tàn sát khi đang nâng ly rượu. Hắn từng nói, tôi muốn sống như một hoàng đế. Hắn xem mình là hiện thân của nước Đức mới, biểu tượng của Luftwaffe và quyền lực Führer. Nhưng trong chính những bức tường rát vàng ấy, Göring lại đặt bút, ký vào một trong những văn kiện đen tối nhất lịch sử nhân loại. Năm 1941, hắn ký văn bản chính thức ủy quyền cho Reinhard Heydrich, yêu cầu phối hợp toàn bộ các cơ quan để thực hiện giải pháp cuối cùng cho vấn đề Do Thái. Đó chính là lệnh khởi đầu Holocaust, kế hoạch diệt chủng 6 triệu người Do Thái. Göring không phải là kẻ mù quáng vì thù hận. Hắn không giết vì lý tưởng, cũng không vì niềm tin. Hắn hành động vì lợi ích, vì quyền lực, vì vàng bạc và những món đồ nghệ thuật cướp được. Göring không thực sự căm ghét người Do Thái. Hắn chỉ xem họ là cơ hội để giàu hơn, quyền lực hơn. Cùng lúc đó, Luftwaffe, đứa con tinh thần của hắn, gieo mưa bom xuống châu Âu, Warsaw, Rotterdam, London, những thành phố chìm trong biển lửa. Trong khi hàng ngàn thường dân chết cháy, Göring vẫn ngồi trong phòng tiệc ở Carignan, mặc áo lụa, đeo huân chương, mỉm cười tự mãn vì đế chế đang mở rộng. Nhưng phía sau nụ cười ấy, một vết nứt đã xuất hiện. Lòng tham, sự ngạo mạn và những thất bại đầu tiên đang len vào. Vị hoàng tử của bầu trời bắt đầu bay quá cao và không nhận ra rằng đôi cánh của mình đã bắt đầu cháy. Từ Carignan, hắn điều hành cả một đế chế xây bằng vàng và nhuộm bằng máu. Năm 1939, chiến tranh trở lại. Đế chế thứ ba bước vào giai đoạn rực rỡ nhất và cũng là khởi đầu cho sự diệt vong của chính nó. Giữa những chiến thắng đầu tiên, Hermann Göring đứng hiên ngang bên cạnh Hitler, khoác quân phục thêu chỉ bạc, ngực đeo đầy huân chương. Hắn cam kết, nếu có máy bay địch nào lọt vào nước Đức, thì tôi không còn xứng mang tên Göring nữa. Nhưng lời thề ấy nhanh chóng bị xé nát giữa bầu trời nước Anh. Mùa hè năm 1940, trận không chiến nước Anh nổ ra. Luftwaffe, niềm kiêu hãnh của Göring, trút mưa bom xuống London. Song người Anh không khuất phục. Những phi công trẻ của quân Anh chống trả ngoan cường. Từng phi đội Đức rơi xuống biển, từng xác máy bay cháy rụi trên cánh đồng. Trận chiến kết thúc bằng thất bại thảm hại. Lần đầu tiên, Göring, người hùng bầu trời, bị đánh bại chính trên bầu trời. Hắn không dám nhìn Hitler trong mắt nữa. Từ năm 1942, bom của quân đồng minh bắt đầu rơi xuống Berlin, Hamburg, rồi Dresden. Những thành phố mà Göring từng thấy sẽ bảo vệ, giờ chỉ còn là tro bụi. Hitler nổi điên, mắng hắn là tên béo phì, một kẻ chỉ biết khoe khoang và tiêu xài xa hoa trong khi đế chế bốc cháy. Còn Göring trốn trong dinh thự Carino, say sưa trong rượu, morphine và ảo tưởng. Tại đây, giữa rừng Spreeward, hắn sống trong thế giới riêng, nơi chiến tranh không tồn tại, nơi hắn vẫn là thống chế của đế chế hùng cường. Mỗi ngày, hắn thay quân phục khác nhau, đeo thêm huân chương, khoác lông thú, nhìn mình trong gương. Và ảo tưởng rằng Hitler vẫn cần hắn, rằng nước Đức không thể tồn tại nếu thiếu người hùng bầu trời năm xưa. Nhưng ngoài kia, đế chế đang hấp hối. Năm 1945, quân đồng minh áp sát Berlin. Hồng quân từ phía đông, Mỹ từ phía tây. Trong những ngày cuối cùng, Göring gửi điện đến Hitler. Thưa ngài Führer, nếu ngài không còn khả năng chỉ huy, liệu tôi có nên hành động nhân danh ngài để lãnh đạo nước Đức? Với Göring, đó là lời thỉnh cầu mang danh trung thành. Với Hitler, đó là phản bội. Hitler nổi cơn thịnh nộ, tước mọi chức vụ, ra lệnh bắt giữ Göring. Từ người kế vị, trở thành kẻ phản trắc. Khi Berlin sụp đổ, Göring rời bỏ Carino. Trước khi đi, hắn ra lệnh phá hủy toàn bộ dinh thự, không để kẻ thù chiếm lấy. Những bức tường rát vàng, tranh cổ và kho báu bị chôn vùi dưới đống gạch đá. Tất cả chỉ còn lại tro bụi và bóng tối. Ngày 8 tháng 5 năm 1945, Göring đầu hàng quân Mỹ. Hắn bước ra trong bộ quân phục thêu bạc, đeo huân chương Paul Le Mérite, nụ cười vẫn còn tự mãn. Hắn tin mình sẽ được đối xử như một quý tộc bại trận. Nhưng thay vì vinh dự, hắn nhận được còng sắt và cáo trạng tội ác chiến tranh. Tại phiên tòa Nuremberg, Göring biện hộ như một diễn viên, thuyết giảng về danh dự, về vì nước Đức. Nhưng công lý không nghe lời biện hộ. Tòa tuyên án tử hình bằng treo cổ. Đêm 15 tháng 10 năm 1946, trước giờ hành quyết, lính gác nhìn qua ô cửa nhỏ và thấy Göring nằm bất động, miệng nở nụ cười méo mó. Hắn đã nuốt viên thuốc độc giấu trong người để tự kết liễu đời mình, một lần cuối, đánh lừa cả công lý. Người hùng bầu trời ngày nào, giờ chỉ còn là xác chết lạnh trong xà lim. Thiên thần đã gãy cánh và rơi thẳng xuống địa ngục.
Một thời, Hermann Göring từng là người hùng nước Đức, phi công lừng danh, người đàn ông mà cả dân tộc ca tụng. Nhưng khi ngọn đèn lịch sử soi rọi, ánh hào quang ấy chỉ còn là vỏ bọc của bóng tối. Hắn không chỉ là một kẻ tham lam hay độc tài. Hắn là một diễn viên bậc thầy, biết quyến rũ, biết lừa dối, biết mặc cho tội ác một tấm áo hào nhoáng. Göring có thể khiến người khác cười với hắn, trong khi chính hắn đang ký những văn kiện dẫn hàng triệu người đến cái chết. Hắn giết người không vì thù hận, mà vì quyền lực, vì vàng, vì sự tự tôn. Sau chiến tranh, các sử gia cố tìm lời giải. Göring là thiên tài bị tha hóa hay chỉ là kẻ nghiện quyền lực và tự tôn? Ngay cả trong phiên tòa Nuremberg, hắn vẫn giữ nét quyến rũ, thông minh và ngạo mạn. Göring liên tục biện hộ rằng mình hành động vì nước Đức, không hối hận và vẫn xem bản thân là người yêu nước. Trong phiên xử, hắn nói: "Tôi không hối hận, tôi là người lính của đất nước tôi và tôi đã làm tròn bổn phận. Điều duy nhất tôi hối tiếc là chúng tôi đã thua cuộc." Hắn nói về danh dự, về nước Đức, như thể mình vẫn là người chỉ huy của một đế chế đang sống. Nhưng chính điều đó mới khiến hắn nguy hiểm hơn cả. Göring không phải con quái vật mất lý trí. Hắn là một con người biết rõ mình đang làm gì và làm điều đó vì lợi ích bản thân. Trong sự tỉnh táo lạnh lùng ấy, hắn gieo rắc cái chết cho hàng triệu người, rồi vẫn ngẩng cao đầu khi ra tòa, tin rằng mình xứng đáng được kính trọng. Khi hắn chết, miệng vẫn còn vương nét cười, một nụ cười ngạo nghễ của kẻ tin rằng hắn đã thắng ngay cả khi đang thua. Hermann Göring, từ hiệp sĩ bầu trời đến ác quỷ của đế chế, một người đã vươn lên đỉnh cao của vinh quang, chỉ để rơi xuống vực sâu nhất của tội ác.